Sau khi Ero bắt đầu dạy bà Matilda, mọi thứ bước vào một giai đoạn hoàn toàn mới, không còn là những cuộc thẩm vấn gượng ép nữa. Ero bắt đầu vai trò người thầy, cô không vội vàng tiết lộ những bí mật quân sự hay công nghệ. Thay vào đó, cô dẫn bà Matilda vào một bài học sâu sắc nhất, bài học về bản chất thực sự của thực tại. Những cuộc trò chuyện giữa hai người kéo dài suốt đêm, cho đến rạng sáng. Bà Matilda kể rằng những gì Ero truyền đạt vượt xa trí tưởng tượng của bà, ngay cả trong những giấc mơ điên rồ nhất. Những ngày sau đó, không khí trong căn cứ Roswell trở nên ngột ngạt đến lạ thường. Ban chỉ huy liên tục gây áp lực lên bà Matilda. Mỗi buổi sáng, ban chỉ huy Roswell lại triệu tập bà Matilda để hỏi han. Họ ngày càng mất kiên nhẫn, ép bà phải dùng ảnh hưởng của mình, tìm mọi cách thuyết phục Ero trả lời những câu hỏi do họ soạn sẵn. Nhưng Ero vẫn kiên quyết. Cô chỉ nói những gì cô muốn nói. Thay vì để mình bị thẩm vấn như một con thú trong lòng, Ero đã lật ngược thế cờ. Thay vì trả lời thẩm vấn, Ero tiếp tục dạy bà Matilda theo cách riêng của mình. Mỗi buổi tối, sau cuộc phỏng vấn, Ero đưa ra danh sách sách vở, tài liệu cô muốn đọc. Ngày hôm sau, hàng chồng sách từ khắp nơi trên nước Mỹ được mang đến. Ero lại ngồi yên trên chiếc ghế hoa lặng lẽ nghiên cứu hàng chồng sách mới, nuốt chửng kiến thức suốt đêm trong khi bà Matilda ngủ. Và cứ thế, chuỗi ngày điên rồ ấy tiếp tục lặp lại. Và rồi, cho đến một buổi chiều định mệnh, Ero bắt đầu bài học lịch sử cổ đại. Bài học sẽ làm bà Matilda, và sau này là cả nhân loại, rùng mình. Ero tiếp tục giảng giải sâu về bản chất của ESP, về cách các linh hồn bất tử đã tồn tại từ trước khi vũ trụ vật chất hình thành. Cô kể rằng vũ trụ này được tạo ra từ sự va chạm và hòa quyện của hàng triệu vũ trụ ảo tưởng do các ESP tạo nên. Ero bắt đầu bằng một khái niệm nền tảng. Trước khi hiểu lịch sử, các người phải hiểu thời gian. Thời gian không phải là một dòng sông chảy tuyến tính như các sách lịch sử trái đất thường miêu tả. Thời gian chỉ đơn giản là cách đo lường chuyển động của các vật thể trong không gian. Không gian cũng không tuyến tính. Không gian được định nghĩa bởi góc nhìn của một ESP khi quan sát một vật thể. Ero giải thích rằng lịch sử không phải là một chuỗi sự kiện thẳng tắp có thể kéo dài ra như thước đo. Lịch sử là sự quan sát chủ quan về chuyển động của các vật thể trong không gian, được ghi lại từ góc nhìn của những người sống sót chứ không phải từ người đã chết. Cô ví von. Các sự kiện xảy ra đồng thời và tương tác với nhau, giống như cơ thể sinh học của các người. Trái tim bơm máu, phổi cung cấp oxy, gan lọc độc tố, ruột tiêu hóa thức ăn, tất cả diễn ra cùng một lúc. Để hiểu lịch sử thật sự, phải nhìn nhận mọi thứ như một tổng thể tương tác. Thời gian cũng có thể được cảm nhận như một sự rung động đồng nhất của toàn bộ vũ trụ vật chất. Sau đó, Ero đi sâu vào bản chất cốt lõi của sự tồn tại. ESP đã tồn tại từ trước khi vũ trụ vật chất được hình thành. Chúng ta được gọi là bất tử vì một linh hồn không được sinh ra để chết đi. Chúng ta tồn tại trong một nhận thức cá nhân về là, sẽ là, is, will be. Mỗi linh thể hay ESP đều hoàn toàn duy nhất về danh tính, sức mạnh, nhận thức và khả năng. Không có hai ESP nào giống nhau. Ero nhấn mạnh sự khác biệt giữa cô và con người. Ta có thể tự do ra vào cơ thể búp bê theo ý muốn. Ta có thể nhận thức sâu sắc mà không cần cơ quan cảm giác vật lý. Ta có thể giao tiếp bằng thần giao cách cảm. Vì ESP là thực thể phi vật chất, chúng ta không bị giới hạn bởi không gian hay thời gian. Chúng ta có thể di chuyển khoảng cách tức thì. Ta có thể nhớ toàn bộ danh tính của mình qua màn sương thời gian, qua hàng nghìn tỷ năm. Tập hợp các mặt trời trong vùng lân cận này đã cháy trong khoảng 200.000 tỷ năm. Tuổi của vũ trụ gần như là vô hạn. Theo như Ero, thời gian là một yếu tố khó đo lường vì nó phụ thuộc vào trí nhớ chủ quan của ESP và không có ghi chép thống nhất về các sự kiện trong toàn bộ vũ trụ vật lý kể từ khi nó bắt đầu. Giống như trên trái đất, có nhiều hệ thống đo thời gian khác nhau, được xác định bởi các nền văn hóa khác nhau, sử dụng các chu kỳ chuyển động và điểm gốc để thiết lập tuổi và khoảng thời gian. Sau khi giải thích về bản chất của ESP và thời gian, Ero bắt đầu dẫn bà Matilda vào một hành trình lịch sử thực sự không phải lịch sử theo kiểu sách vở con người, mà là lịch sử từ góc nhìn của The Domain. Ero tiếp tục truyền suy nghĩ, giọng điệu vừa kỳ lạ vừa đẹp đẽ. Vũ trụ vật chất được hình thành từ sự hội tụ và va chạm của hàng triệu vũ trụ ảo tưởng đơn lẻ khác.
Mỗi vũ trụ đó được tạo ra bởi một ESP hoặc một nhóm ESP. Những ảo ảnh này va chạm, hòa quyện và củng cố lẫn nhau để tạo thành một vũ trụ vật chất tương tác khổng lồ. Trước khi có vũ trụ vật chất, đã tồn tại một thời kỳ dài khi mọi thứ chỉ là ảo ảnh thuần túy. Vũ trụ lúc đó giống như một sân khấu ma thuật khổng lồ, nơi các pháp sư chính là các ESP có thể tạo ra và hủy diệt mọi thứ theo ý muốn. Nhiều ESP trên trái đất vẫn còn mang những ký ức mờ nhạt về thời kỳ đó. Đó chính là nguồn gốc của những câu chuyện về ma thuật, phù thủy, thần thoại và cổ tích. Dù được kể lại qua ngôn ngữ thô sơ và hạn hẹp, nhưng bản chất sâu thẳm của chúng vẫn là những hồi ức xa xôi về thời kỳ các linh hồn tự do sáng tạo mà không bị ràng buộc bởi vật chất. Bà Matilda ngồi im lặng, hoàn toàn choáng ngợp. Những gì Errol vừa truyền đạt không chỉ thay đổi cách bà nhìn nhận lịch sử, mà còn thay đổi hoàn toàn cách bà nhìn nhận chính bản thân mình và toàn bộ vũ trụ. Đây mới chỉ là phần mở đầu. Những bí mật thực sự về trái đất, về Empire và về vai trò của The Domain vẫn còn phía trước. Errol không dừng lại ở những khái niệm triết lý suông. Cô bắt đầu lục trần lịch sử đen tối nhất của trái đất, một hành tinh mà nhân loại vẫn ngây thơ tin rằng mình đang tự do. Errol tiết lộ, mỗi ESP bước vào vũ trụ vật chất khi họ mất đi vũ trụ quê hương của chính mình. Đó là khi vũ trụ nhà của họ bị vũ trụ vật lý lấn át, hoặc khi họ liên minh với các ESP khác để tạo ra hoặc chinh phục một vũ trụ mới. Trên trái đất, việc xác định thời điểm một ESP xâm nhập vào vũ trụ vật lý gần như là bất khả thi vì hai lý do lớn. Thứ nhất, ký ức của họ đã bị xóa sạch hoàn toàn. Thứ hai, các ESP bị đưa đến trái đất vào những thời điểm rất khác nhau. Có những linh hồn bị ném xuống cách đây 60.000 tỷ năm, có linh hồn chỉ cách đây 3.000 tỷ năm. Cứ sau một thời gian, vài triệu năm, lại có một đợt linh hồn mới từ khắp thiên hà bị đổ bộ xuống. Đôi khi, họ bắt cóc các ESP khác làm nô lệ. Những linh hồn bất hạnh này bị nhốt vào thân xác để làm những công việc nặng nhọc hoặc thủ công, đặc biệt là khai thác khoáng sản trên các hành tinh có trọng lực mạnh như trái đất. Errol kể rằng bản thân cô đã nhiều lần đến trái đất trong các sứ mệnh khảo sát sinh học. Cô có thể nhớ rõ toàn bộ sự nghiệp của mình qua hàng ngàn năm, bao gồm cả những lần ghé thăm trái đất trong quá khứ xa xôi. Cô cũng thẳng thừng chỉ trích con người. Các nhà khoa học của các người thậm chí không có phương pháp đo lường chính xác đúng tuổi của vật chất. Chẳng hạn, việc đo tuổi của đá nếu chỉ dựa vào việc đo tuổi của gỗ hoặc xương là không chính xác. Đây là một lỗi cơ bản. Họ cho rằng một số vật liệu hư hỏng nhanh chóng, nhưng thực tế vật chất không bao giờ bị phá hủy hay bị tiêu diệt. Nó chỉ thay đổi hình thức. The Domain đã khảo sát khu vực này của vũ trụ trong 80.000 tỷ năm. Chúng tôi thấy rõ rằng trái đất liên tục thay đổi, núi non mọc lên rồi sụp xuống, lục địa trôi dạt, cực từ thay đổi, băng hà tan rồi đông lại, nhưng bản chất cốt lõi của vật chất vẫn trường tồn, không bao giờ hư hỏng. Để chứng minh khả năng của mình, Errol thực hiện một cuộc liên lạc thần giao cách cảm ngay lập tức với một sĩ quan The Domain đang đóng quân tại vành đai tiểu hành tinh, nơi được tạo thành từ hàng ngàn mảnh vỡ của một hành tinh cổ xưa từng nằm giữa sao Hỏa và sao Mộc. Đây là một điểm khởi hành trọng lực thấp lý tưởng cho tàu vũ trụ di chuyển về trung tâm ngân hà. Cô yêu cầu sĩ quan này tra cứu hồ sơ lưu trữ của The Domain về lịch sử trái đất và truyền thông tin cho mình. Sĩ quan kia lập tức tuân theo. Dựa trên dữ liệu khổng lồ đó, Errol đưa ra một cái nhìn tổng quan ngắn gọn nhưng cực kỳ sốc về lịch sử trái đất từ góc nhìn của The Domain. Khoảng 10.000 năm trước, lực lượng viễn chinh The Domain lần đầu tiên tiến sâu vào ngân hà. Hành động đầu tiên của họ là chinh phục các hành tinh quê hương của đế chế cũ, Empire, nền văn minh từng thống trị trung tâm thiên hà. Khoảng 8.200 năm trước, The Domain đã thiết lập một căn cứ bí mật trên trái đất, nằm sâu trong dãy Himalaya, gần biên giới Pakistan và Afghanistan ngày nay. Đây là căn cứ của một tiểu đoàn gồm khoảng 3.000 thành viên của lực lượng viễn chinh The Domain. Họ khoan rỗng bên trong ngọn núi, xây dựng một công trình khổng lồ và che giấu hoàn hảo bằng công nghệ ảo ảnh điện tử. Nhưng chỉ một thời gian ngắn sau, căn cứ này bị lực lượng tàn dư của đế chế cũ từ sao Hỏa bất ngờ tấn công và xóa sổ hoàn toàn. Hàng ngàn ESP của The Domain bị bắt, bị xóa ký ức và ném vào vòng luân hồi trên trái đất trong các cơ thể sinh vật. Họ vẫn là một bộ phận của dân số loài người hiện nay.
The Domain cực kỳ phẫn nộ, họ liên tục cử thêm lực lượng đến. Cuối cùng, một cuộc chiến tranh vũ trụ thực sự đã nổ ra trong hệ mặt trời. Theo Ero, cuộc chiến kéo dài cho đến khoảng năm 1235 sau công nguyên, khi The Domain tiêu diệt hoàn toàn lực lượng cuối cùng của đế chế cũ trong khu vực này. Sau đó, Ero kể một câu chuyện cụ thể khiến bà Matilda rùng mình. Khoảng năm 1914, một sĩ quan của lực lượng viễn chinh The Domain đang thực hiện nhiệm vụ trinh sát trên trái đất. Anh ta chiếm lấy cơ thể của đại công tước Franz Ferdinand của Áo. Với tư cách là Isby mạnh mẽ, anh ta dễ dàng đẩy linh hồn gốc ra ngoài và kiểm soát cơ thể. Nhưng anh ta không lường trước được mức độ căm thù của các phe phái thù địch đối với gia tộc Habsburg. Chỉ vài tháng sau, đại công tước bị một sinh viên Bosnia ám sát tại Sarajevo. Trong khoảnh khắc bị bắn, sĩ quan The Domain bị hất tung khỏi cơ thể. Mất phương hướng, anh ta vô tình bay vào một trong những màn lực gây mất trí nhớ và bị bắt ngay lập tức. Từ sự kiện này, The Domain phát hiện ra một sự thật kinh hoàng. Một khu vực không gian rộng lớn ở cuối thiên hà này đang bị giám sát bởi một trường lực điện từ khổng lồ. Màn lực này được thiết kế để phát hiện và bắt giữ mọi Isby cố gắng rời khỏi khu vực. Khi một Isby bị bắt, chúng sẽ chịu một cuộc tẩy não triệt để với cú sốc điện cường độ hàng tỷ volt mạnh gấp hàng triệu lần liệu pháp sốc điện trên trái đất. Cú sốc này không chỉ xóa sạch ký ức của một kiếp sống, mà xóa sạch toàn bộ ký ức tích lũy qua hàng nghìn tỷ năm, bao gồm cả danh tính thực sự của Isby. Họ không thể nhớ họ là ai, đến từ đâu, kiến thức hoặc kỹ năng của họ, trí nhớ của họ về quá khứ và khả năng hoạt động như một thực thể tâm linh. Họ bị choáng ngợp khi trở thành một thực thể không có trí nhớ, như một con robot vô tri giác. Điều mà The Domain rút ra được từ kinh nghiệm của sĩ quan này là đế chế cũ đã sử dụng trái đất như một hành tinh nhà tù trong một thời gian rất dài, có lẽ hàng triệu năm. Vì vậy, khi cơ thể Isby chết, chúng sẽ rời khỏi cơ thể. Chúng bị màn hình lực phát hiện, chúng sẽ bị bắt và được lệnh thôi miên trở lại ánh sáng. Ý tưởng về thiên đường và thế giới bên kia là một phần của liệu pháp thôi miên, một phần của sự lừa lọc khiến toàn bộ cơ chế này hoạt động. Sau cú sốc, họ bị cái ký ức giả và lệnh thôi miên quay lại trái đất như đang thực hiện một nhiệm vụ bí mật để sống trong một cơ thể mới. Mỗi Isby bị thuyết phục rằng mình có mục đích đặc biệt trên trái đất trừ mục đích thực sự, làm tù nhân. Bất kỳ Isby nào không muốn bị đưa đến trái đất thì được đế chế cũ xếp vào loại untouchables, những kẻ không thể chạm vào. Đây là những linh hồn bị đế chế cũ coi là nguy hiểm, tội phạm chính trị, nhà tư tưởng tự do, nghệ sĩ, nhà văn, nhạc sĩ, nhà khoa học, thiên tài. Bất kỳ những ai không chịu phục tùng hệ thống nô lệ kinh tế, chính trị, tôn giáo của đế chế cũ đều bị kết án xóa sổ trí nhớ, bị cầm tù vĩnh viễn và ném xuống trái đất. Đó là lý do trái đất có mật độ nghệ sĩ, trí thức và cá tính mạnh cao bất thường so với các hành tinh khác. Tương tự như vậy, sĩ quan của The Domain bị ám sát khi đang trong cơ thể của một đại công tước Áo đã bị lực lượng đế chế cũ bắt giữ. Bởi sĩ quan đặc biệt này là một Isby có năng lực cao so với mặt bằng chung, vậy nên anh ta đã bị đưa đến một căn cứ bí mật của đế chế cũ nằm sâu dưới bề mặt sao Hỏa, khu vực Cydonia. Tại đây, anh ta bị giam giữ trong một phòng giam đặc biệt trong suốt 27 năm. May mắn thay, sĩ quan này cuối cùng cũng thoát ra được. Ngay khi trở về căn cứ The Domain trong vành đai tiểu hành tinh, anh ta báo cáo tọa độ. Lực lượng The Domain lập tức điều một tàu tuần dương chiến đấu đến và phá hủy hoàn toàn căn cứ đế chế cũ trên sao Hỏa. Tuy nhiên, dù căn cứ quân sự đó đã bị tiêu diệt, hầu hết các hệ thống khổng lồ của đế chế cũ màn chắn lực, máy sốc điện, máy gây mất trí nhớ và thôi miên vẫn tiếp tục hoạt động ở những địa điểm chưa được khám phá cho đến tận ngày nay. Căn cứ trung tâm kiểm soát toàn bộ hệ thống nhà tù kiểm soát tâm trí này vẫn chưa từng bị tìm thấy. Bởi thế, những ảnh hưởng từ những cơ sở này vẫn còn hiệu lực. Theo quan sát của The Domain, sau khi lực lượng quân sự của đế chế cũ bị tiêu diệt, không còn ai ngăn cản các nền văn minh khác đưa untouchables, những Isby không mong muốn, đến trái đất từ khắp các thiên hà. Vì vậy, trái đất đã trở thành bãi rác linh hồn chung cho toàn bộ khu vực không gian này. Điều này phần nào giải thích tại sao trái đất lại có sự pha trộn kỳ lạ và cực kỳ đa dạng về chủng tộc, văn hóa,
ngôn ngữ, quy tắc đạo đức, tôn giáo và hệ thống chính trị đều hiếm thấy trên một hành tinh bình thường. Hầu hết các hành tinh khác chỉ có một chủng tộc hoặc một loại hình cơ thể chính. Hơn nữa, hầu hết các nền văn minh cổ đại của trái đất và nhiều sự kiện lịch sử quan trọng đều bị ảnh hưởng nặng nề bởi hoạt động ẩn náu và thôi miên của các căn cứ đế chế cũ. Cho đến nay, vẫn chưa ai tìm ra chính xác những hệ thống này hoạt động ở đâu, bằng cách nào, và do ai kiểm soát, vì chúng được bảo vệ cực kỳ nghiêm ngặt bởi các màn chắn và bẫy. The Domain cũng chưa thực sự tiến hành bất kỳ chiến dịch lớn nào để tìm kiếm, khám phá và phá hủy hoàn toàn mạng lưới thiết bị cổ xưa này. Vì vậy, hoạt động sốc điện, thôi miên và kiểm soát suy nghĩ vẫn tiếp tục diễn ra trên trái đất đến tận ngày nay. Tất cả các thành viên phi hành đoàn của lực lượng viễn chinh The Domain đều nhận thức rõ điều này và luôn hết sức cẩn thận khi hoạt động trong hệ mặt trời để tránh bị phát hiện và rơi vào bẫy của đế chế cũ. Bà Matilda nghe mà lạnh sống lưng. Bà dần hiểu ra rằng nhân loại không chỉ bị thao túng, mà còn bị giam cầm trong một nhà tù tinh thần tinh vi và khủng khiếp nhất lịch sử. Và Aero vẫn còn rất nhiều điều chưa nói. Bạn có dám tiếp tục nghe những sự thật đen tối tiếp theo không?